vui tươi của thời bình, ta lại chợt nhớ đến ngày xưa ấy. Lật lại những trang sử vẻ vang của dân tộc, những năm tháng kháng chiến trường kỳ, thì những hoang tàn khói lửa lại mọc lên những đóa hoa tươi thắm cho những con chữ đến những vùng quê nghèo, những vùng cao hẻo lánh. Người giáo viên khi ấy chẳng khác gì một người chiến sĩ lấy viên phấn làm vũ khí để người dập dốt trên mặt trận giáo dục. Người thầy, người cô và những người lái đò thầm lặng, trở nặng tri thức, vượt dông bão của cuộc đời để mang đến những câu chữ để hoàn thành trọng trách trong người cao cả. Không chỉ xông pha trên mặt trận giáo dục mà khi giặt lùng giặt quét, người giáo viên đã hóa thân thành những người chiến sĩ. Đấy là những nhà giáo chiến sĩ, hai vai trong một cuộc đời. Rời cây bút để cắm cây xuống nặng, rời bảng đen để nhìn thiên năm. các em, máu đã thấm vào lòng đất Việt để ngàn năm còn mãi tự hào. Xin dẫn hướng những linh hồn bất tử như tượng đài sừng sững giữa phong ba.